在西南北龙岛的围攻下，昔日归击败。危急时刻，萧炎出手救下紫妍，萧炎横空出世，凭借自创的佛怒轮回，一举将关系着联盟能否成功建立。Lúc này, ngay khi nghe tin Tiêu Viêm chuẩn bị trở về Trung Châu, Tử Nghiên lập tức lộ ra bộ mặt thích thú, đề nghị đi cùng để báo đáp ơn giúp đỡ của hắn. Thế nhưng, theo lời Tiêu Viêm, Tử Nghiên bây giờ đã là Long Hoàng, anh ấy sợ nếu nàng đi khỏi, Long đảo chỉ sợ sẽ phát sinh biến cố. Tuy nhiên, đáp lại sự lo lắng của Tiêu Viêm, Tử Nghiên khẳng định các Long Vương khác đã tàn phế, chỉ có Bắc Long Vương là còn lành lặn. Thiên Yêu Hoàng tộc cũng không thể trợ giúp, chắc chắn sẽ không thể có chuyện gì. Chẳng những vậy, việc trong tộc đã có các trưởng lão lo liệu, mình đi cũng chẳng có vấn đề gì. Thấy Tử Nghiên hào hứng như thế, Tiêu Viêm đành phải đồng ý, có cường giả tứ tinh đấu thánh như Tử Nghiên hỗ trợ sẽ tăng khả năng thành công trước hồn điện. Đúng lúc này, Yêu Minh tộc trưởng cũng đi tới, ông định gặp Tiêu Viêm để nói việc cứu Đông Long đảo đã xong, mình sẽ cùng mấy trưởng lão trở về tộc. Thấy vậy, Tiêu Viêm liền cảm ơn sự giúp đỡ của tộc Cửu U Điện Minh Mãng, rồi nhìn Yêu Minh nói: Yêu Minh tộc trưởng, lần này trở về, mong người hỗ trợ Thải Lân nhiều hơn một chút. Về phần đám người Tiên Yêu Hoàng, trước hết hãy thả Cổ Phượng, còn hai gã đấu thánh thì để sau tránh hậu họa. Nghe vậy, Yêu Minh gật đầu rồi chắp tay với Tiêu Viêm vui vẻ đáp: Một khi đã vậy, ta xin chúc Tiêu Viêm huynh đệ thuận buồm xuôi gió. Thấy thế, Tiêu Viêm gật đầu, hắn khẽ vung tay, không gian ở bên cạnh liền bị xé rách thành một thông đạo, tất cả mọi người nhanh chóng đi vào. Không lâu sau, vừa khi ra ngoài, Tử Nghiên đã tức giận nói: Rốt cuộc cũng rời khỏi Long đảo, thật không hiểu nổi tại sao lúc trước những người này lại di chuyển đến cái nơi quái đản đó. Đi thôi, nơi này đã ở trong phạm vi thế lực của liên minh, hẳn là chúng ta sẽ rất nhanh về đến Tinh Vận Các. Dứt lời, Tiêu Viêm liền vung tay lên dẫn đầu đoàn người bay vút về phía Tinh Vận Các. Trên đường bay về Tinh Vận Các, Tiêu Viêm nhận thấy nhiều thành thị dưới trướng Liên minh Thiên Phủ bị đổ nát do đại chiến. Bây giờ, anh ấy mới nhận ra tình hình Trung Châu đang cực kỳ căng thẳng. Cũng trong lúc đó, tại đại điện Tinh Vận Các, Dược lão, Hỏa Vân lão tổ và Đan Tháp đại trưởng lão đang họp với sắc mặt âm trầm. Bây giờ, mọi người đang thảo luận về việc thành thị của liên minh bị tấn công, nhiều luyện dược sư bị mất tích bí ẩn. Nguyên nhân của việc này chắc chắn là do hồn điện đứng sau giật dây, khiến danh tiếng liên minh bị ảnh hưởng. Đến đây, Dược lão đưa ra quyết định táo bạo nói: Chúng ta sẽ để gậy ông đập lưng ông, chủ động tấn công vào các phân điện của hồn điện. Nghe vậy, mọi người cũng khẽ nhăn mặt. Đúng lúc cuộc thảo luận đang gay gắt, Tiêu Viêm cùng đồng đội bất ngờ xuất hiện. Thấy Tiêu Viêm, đại trưởng lão Đan Tháp thậm chí phải thốt lên: Tốc độ tu luyện của ngươi rõ ràng là muốn làm cho lão phu xấu hổ rồi. Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ cười nhẹ. Thế nhưng, Dược lão và các vị lão tổ cảm nhận được áp lực kinh khủng từ cô gái đi cùng Tiêu Viêm thì lại nhìn chằm chằm. Thấy thế, Tử Nghiên khẽ sợ hãi mà thu mình lại đứng sau lưng Tiêu Viêm. Đến đây, Tiêu Viêm mới giới thiệu Tử Nghiên với tư cách là Long Hoàng của tộc Thái Hư Cổ Long, người sẽ hỗ trợ liên minh trong cuộc chiến sắp tới. Lời Tiêu Viêm vừa dứt, thông tin này khiến các cường giả có mặt vô cùng sửng sốt. Trong mắt những cường giả như Hỏa Vân lão tổ hay đại trưởng lão Đan Tháp, Thái Hư Cổ Long là chủng tộc huyền thoại, ngang hàng với cổ tộc và hồn tộc. Thậm chí, Dược lão dù là bậc tiền bối cũng phải trịnh trọng hành lễ, khiến Tử Nghiên có chút lúng túng vì nàng luôn xem ông như người thân. Tiếp theo, sau khi chào hỏi xong, Dược lão lập tức đi vào chính sự. Ông tiết lộ cơ cấu tổ chức của hồn điện, gồm 24 điện sắc điện và cấp cao hơn là Bắc Đổ điện. Mục tiêu tấn công lần này được xác định là Nhân điện, nơi quản lý của Đại Thiên Tôn và Nhị Thiên Tôn. Nghe vậy, Tiêu Viêm chủ động đề nghị dẫn đầu cuộc tấn công, Hỏa Vân lão tổ và đại trưởng lão Đan Tháp ở lại trấn thủ liên minh. Với sự góp mặt của Tử Nghiên cùng Dược lão, Tiêu Viêm hoàn toàn tự tin có thể đối đầu với các cường giả cấp cao của hồn điện. Bởi vậy, sau một hồi thảo luận, rốt cuộc thì Thiên Phủ liên minh đã chốt kế hoạch. Trước ngày xuất chinh, Tiêu Viêm gặp riêng Dược lão và đưa cho ông một bình ngọc chứa tinh huyết của cường giả bán bộ đấu đế. Dù Dược lão ngần ngại vì sự chân quý của nó, nhưng Tiêu Viêm đã thuyết phục ông luyện hóa để tăng cường thực lực cho trận chiến sắp tới. Đáp lại, Dược lão sau một hồi do dự cũng nhận lấy nó từ tay Tiêu Viêm. Cứ thế, hai thầy trò nói thêm vài chuyện rồi mới rời đi. Không lâu sau, chỉ thấy Dược lão đã bế quan tu luyện để tiến hành luyện hóa và hấp thu tinh huyết của Hoàng Tuyển Yêu Thánh. Chỉ thấy giờ khắc đó, Dược lão ngồi yên lặng tại chỗ, quanh người ông từng luồng năng lượng không ngừng dâng lên. Để rồi rốt cuộc sau một đoạn thời gian tu luyện, từ nơi ông đang ngồi, một luồng năng lượng khổng lồ bất chợt bạo phát. Sau đó, một luồng ánh sáng màu bạc phóng lên xuyên thủng trời cao, dị tượng này khiến Huyền Y đứng từ xa cũng phải khẽ nhíu mày. Thế nhưng, thấy người mình thích thầm chính thức đột phá đấu thánh, Si Huyền lại có chút lo lắng, bởi vì hành trình tiếp theo của Dược lão sẽ chẳng dễ dàng. Cùng lúc này, Tiêu Viêm đã dẫn theo Tử Nghiên đi thăm Tiêu Tiêu. Đã lâu không gặp bé nhỏ, giờ đây nó đã tinh nghịch và đáng yêu hơn rất nhiều. Thấy Tiêu Viêm nói Tiêu Tiêu chính là con gái của Mỹ Độ Toa, Tử Nghiên vô cùng thích thú, cô nàng lập tức lại chơi với bé con vô cùng vui vẻ. Nhìn một lớn một nhỏ chơi đùa cùng nhau, Tiêu Viêm bất giác khẽ nở một nụ cười, ánh mắt liền hướng về phương xa. Cũng trong lúc đó, ở tại dưới sông Hoàng Tuyền, Mỹ Độ Toa sau một đoạn thời gian tu luyện, nàng dường như cũng đã có đột phá.
Tuy nhiên, cũng không biết trong thời gian này đã có chuyện gì xảy ra với nàng. Dường như linh hồn của nàng và Thất Thải Thôn Thiên Mãng đã tách biệt. Cứ thế không lâu sau, nhóm người Tiêu Viêm lặng lẽ rời khỏi Tinh Vật Các, tiến thẳng đến Táng Thi Sơn Mạch, một vùng đất tử khí bao trùm. Trên đường đi, Dược lão chỉ ra nơi không gian vặn vẹo phía trước, nơi có một cánh cổng u ám kia, chính là cửa ngõ vào nhân điện. Đến đây, Tử Nghiêm vẫy tay áo, tạo ra một lồng giam không gian khổng lồ bao vây toàn bộ khu vực, ngăn chặn bất cứ ai đào thoát hoặc phát tín hiệu cầu cứu. Thấy mọi người đã chuẩn bị đầy đủ, Tiêu Viêm ngẩng đầu với ánh mắt đầy sát khí quát: "Tiến vào, không lưu lại bất cứ kẻ nào." Dứt lời, Tiêu Viêm cùng Dược lão dẫn đầu toàn đội lao lên, trên khuôn mặt hiện sát khí lạnh giá, trong đầu thầm lẩm bẩm nói: "Hồn điện, sau 10 mấy năm mới trả thù, có tính là muộn quá không?" Thanh âm vừa dứt, chỉ thấy Tiêu Viêm thần hình đã lao vút đi. Cùng lúc này, mấy tên hộ pháp của hồn điện cũng đang cùng nhau tập trung lại và thực hiện bí pháp đoạt linh hồn của bọn họ. Sau khắc đó, chỉ thấy bên trong từng cái lồng đèn quỷ dị, từng luồng khí hắc ám không ngừng chảy vào trong dòng nước ở vị trí trung tâm. Dường như bí pháp quỷ dị này có liên quan tới việc đám người hồn điện thu thập linh hồn từ trước đến nay. Tuy nhiên, trong lúc bọn chúng còn đang thực hiện nghi lễ nào đó, thì ở tại cánh cửa màu tím đen, Tiêu Viêm và Dược lão đã lẻn vào trong từ bao giờ. Chớp mắt, ngay khi một đám hộ pháp hồn điện đang đi tuần tra thì bất ngờ không gian xung quanh chúng đột ngột đóng băng và sụp đổ. Chẳng biết công kích từ đâu xuất hiện, một đám lính canh đã đột ngột ngã xuống. Cứ như vậy, đám lính canh quanh nơi này lần lượt ngã xuống. Thậm chí, ngay cả hét lên, bọn chúng cũng không kịp, phải hồi lâu sau mới có một tên nhìn thấy dấu vết của Tiêu Viêm và Dược lão. Đáng tiếc chưa kịp báo tin, bọn họ đã liền bị lấy mạng. Chẳng mấy chốc, nơi đây xác mấy tên hồn điện đã nằm la liệt. Phải rất lâu sau, Tiêu Viêm cùng Dược lão mới hiện ra chân thân, nhìn thấy hư ảnh của hai thầy trò, đám người hồn điện lập tức xôn xao. Ngay lập tức, hàng loạt bóng đen từ trong cự điện lao ra tấn công nhưng đều bị biển lửa của Tiêu Viêm thiêu rụi chỉ trong vài nhịp thở. Trước sự kinh động của hồn điện, Tiêu Viêm bước tới giữa không trung, tiếng cười như sấm rền. Chỉ nắm nhẹ tay, không gian bị bóp nát, hơn 10 thiên tôn của hồn điện nổ tung, linh hồn cũng tan vỡ hoàn toàn. Trong đống đổ nát đó, Tiêu Viêm phát hiện ra một gương mặt cũ, đó chính là Mộ Cốt lão nhân, kẻ từng nhiều lần truy sát mình. Lần này gặp lại, Mộ Cốt vô cùng sợ hãi khi nhận ra tiểu bối năm nào giờ đã là một đấu thánh thực sự, lại muốn bỏ chạy. Đáng tiếc, cảnh giới bây giờ của hai người đã khác nhau rất nhiều, Mộ Cốt có muốn chạy cũng không thể chạy được nữa. Ngay khi bàn tay Tiêu Viêm nắm lại, chỉ thấy một bức tường không gian đã giam Mộ Cốt ở bên trong, mặc cho tên kia tỏ ra phẫn nộ. Đến đây, Tiêu Viêm không chút nể nang, anh ấy trực tiếp dùng lực hút sút hải tâm diễm ra khỏi cơ thể Mộ Cốt lão nhân, mặc cho tên kia đau đớn. Thế nhưng ngay sau đó, từ trong điện, bất ngờ một sợi xích đen khổng lồ lao ra tấn công để ngăn cản. Đáng tiếc, chỉ một cái vung tay, Tiêu Viêm đã đánh bay nó bắn ngược lại và sởm vào cung điện. Đến đây, thấy không còn ai cứu được mình, mất đi dị hỏa và bị trọng thương, Mộ Cốt lão nhân định tự bạo, nhưng Tiêu Viêm lạnh lùng phất tay, lão già kia liền trở về với cát bụi. Tiếp theo không chút ngại ngần, Tiêu Viêm thản nhiên nuốt hải tâm diễm mà không do dự. Thế nhưng cũng ngay lập tức, Cốt U thánh giả hiện thân, lão ta phóng thẳng công kích về phía hai thầy trò muốn chiến. Đến đây thì hết tập 185/5, liệu rằng tập 186 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!